Công nhận trên đời không biết sao mà lại có một cái người mà thông minh như mình, đâu cần đi thành phố hay là đi Bình Dương làm gì đâu. Dây ngân hàng độ má 1 tỷ thôi, 500 triệu mua bò và 500 triệu mua đất, đù má chưa chân thấy dư được miếng đất, dư được đàn bò, cái xong rồi trồng cỏ cho nó ăn, tự động mưa xuống cỏ mọc lên, bò ăn tự lớn. Mình đâu cần làm gì đâu ta, mình chỉ ngầm nhịp dò chờ nó lớn xong mình bán thôi. Đâu mình tính sương cái lãi thử coi nó như thế nào. Ví dụ như mình 500 triệu mua 500 con bò nghé thì khi nó lớn lên mình bán được 50 tỷ, cái gì mình trả ngân hàng có 1 tỷ à. Mình là 49 tỷ, trời là trời, mình dư được miếng đất luôn. Chỉ là trong vòng 1 năm thôi đủ má mình kiếm về 49 tỷ và một miếng đất 500 triệu của mình đủ má mua lại đàn bò tiếp. Chuyến này qua năm thứ hai là mình phải dùng 49 tỷ này mình đầu tư vào hết đàn bò luôn. Mình sẽ mua 49.000 con bò, 49.000 con bò nghé mà nó lớn mình bán được 49 triệu USD. Bây giờ trong vòng 2 năm thôi là mình đã thành tỷ phú rồi.